Hướng dẫn các bạn cách sử dụng Canva để tạo video và upload dữ liệu lên lên TikTok. Cách làm cực kỳ đơn giản. Ví dụ đây là file của tạo ra các cái latte. Bây giờ sử dụng sau khi quá trình tạo xong các bước ở trước, bây giờ chúng ta sẽ download về. Ở đây có phần chia sẻ trực tiếp, nhưng chúng ta sẽ sử dụng cách là download. Tổng cộng có 26 video đã làm xong. Bây giờ tải xuống. Rồi sau khi tải xong thì vào ở nơi lưu video. Đã tải xong TikTok. Đây, sau khi tải xong chúng ta sẽ đưa các file này lên server cùng một lúc. Đây là server VPS. Đăng nhập vào VPS. Rồi, quá trình đăng nhập vào VPS đã xong. Bây giờ chúng ta sẽ sử dụng trong này mình sẽ có nhiều nhiều tài khoản về TikTok nằm ở trên này. Trong đó có một tài khoản là về cà phê. Ví dụ có TikTok của United States nằm ở đây, chẳng hạn như TikTok nói về nail, mở ra để xem về con TikTok này bữa giờ chạy được bao nhiêu video. Còn đây là con TikTok về cà phê. Sau khi đã đăng nhập vào thì chúng ta sẽ hẹn giờ đăng bài. Đấy. Mình sẽ hẹn giờ là lúc là 7 giờ sáng, lúc là 19 giờ 45 này. Đó, hẹn 20 giờ này. Bật chế độ hẹn giờ lên. Sau đó chọn video. Mình chưa có video thì mình sẽ tạo đây một cái là video TikTok. TikTok. TikTok Coffee. Ở TikTok được này. Ở đây chúng ta sẽ up file TikTok lên. Đây, chúng ta sẽ up cái video TikTok về cà phê lên. Copy bằng cách là copy. Dán vào đây. Đợi cho thời gian để hệ thống cập lên hoàn thành.
Đây là quá trình sau khi xong đăng lên TikTok, hay video đang chạy. Mười một tháng 4 đến 17 tháng 4, 6.000 mấy view. Video đây là vừa up lên, video vừa up lên. Đây là video vừa up lên. Có các video khác chuẩn bị sắp up lên là ở đây. Lúc nào up lên xong là sẽ báo. Thời gian up là 7 giờ, 7 giờ 30 đăng bài, 19 giờ 45 đăng một lần, và 2 video trong một ngày, và tiếp tục ngày nào cũng đăng. Có bao nhiêu video đăng lên bấy nhiêu. Mình sẽ không làm bất cứ thứ gì nữa, chỉ có ngồi đợi video sẽ được up lên. Đây là xong quá trình up lên được 1, 2, 3 video. Xong rồi vào đây kiểm tra xem như thế. Đây, các video đang chờ, thời gian chờ là 19 giờ 45 này, ngày 25. Đây là 7 giờ 30 ngày 26, tức là chụp 19 giờ 45 là video này sẽ hoạt động. Video này sẽ tiếp tục vào ngày 26 sẽ up lên. 7 giờ 30 ngày 26 theo lịch. Và tương tự chúng ta sẽ đăng các video tự động khác. Rồi, mời các bạn xem và theo dõi các phương pháp đăng video tiếp theo sử dụng Canva và ChatGPT. Xin chào và hẹn gặp lại.